Xin chào các bạn nha. Những vật dụng inox trong nhà tắm các bạn, nếu mà sau một thời gian sử dụng các bạn thấy nó hiện tượng bị rỉ sét này, rất là bẩn luôn. Đó. Nếu mà mình sử dụng cái nước xà bông mình trà bình thường như vậy thì nó cũng sạch, nhưng mà nó sẽ không có đi hết những cái chất rỉ sét như này. Nhìn rất là dơ và khó chịu. Đó, tự nhiên một cái thiết bị trong nhà tắm nó sạch sẽ mà đến cái phần inox thì nó bị rỉ sét, nhìn rất là dơ luôn các bạn. Thì hôm nay mình hướng dẫn các bạn cái cách để phục hồi và làm sạch inox như là mới luôn nha các bạn. Những phần này các bạn thấy nó rất là dơ, nhìn rất là xấu trên tay mình đây các bạn là cái Sumo chất này thì tẩy rửa đa năng. Đó, các bạn sử dụng một ít như thế này nha các bạn, và một ít xà bông nha các bạn. Cái chất này thì các bạn nên sử dụng bao tay, găng tay nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng búi này hoặc là cái đồ trà nồi này cũng được nha các bạn. Ở đây mình sẽ sử dụng cả hai thì trước hết thì mình để mà phá cái rỉ sét tốt thì các bạn sử dụng cái búi này, các bạn khuấy đều lên cho thêm một chút xíu nước nha các bạn. Đó. Các bạn cứ sử dụng phương pháp này cho mình. Rồi mình sẽ thấm đều hết cái cây inox nha các bạn. Đó. Rất là dơ luôn các bạn này. Đó, các bạn sử dụng cái chất này cái phần này nặng nhất là các bạn này, cái ống cây này mình nghĩ khả năng cũng do cái inox chất lượng không được tốt lắm các bạn, cho nên nó cũng có thành phần sắt nhiều thì nó sẽ bị gây ra cái tình trạng rỉ sét khi mà tiếp xúc với nước nhiều nha các bạn. Rồi, rất là nhiều luôn. Đó, các bạn dùng cái búi này quan sát luôn. Đó. Rồi sau khi mà lau các bạn để cho nó ngấm khoảng tầm 5 đến 3 phút gì đó các bạn nha. Đó, mình cho nó ngấm như vậy cho nó thấm vào nước bên trong luôn. Cái chất tẩy rửa đa năng này rất là hay và hiệu quả nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng nó để trà cái nóc máy của xe nha các bạn. Khi mà mình để tầm mấy phút rồi thì các bạn dùng cái khăn mềm này hơn đó, các bạn lau đó, các bạn lau hết lại cho mình. Đó, giờ nó đã như là mới luôn rồi các bạn này. Rồi mình sẽ sử dụng nước
Đó, sáng bóng luôn rồi các bạn ha. Đó. Cái phần này các bạn nhớ xối nước cho sạch nha các bạn, để cho nó không có bị rỉ sét thêm nha. Đó, sau khi sử dụng cái chất tẩy rửa đa năng này, các bạn thấy dàn inox của mình đã sáng và rất là bóng luôn ha, như mới luôn nha các bạn. Rồi, mình xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào tạm biệt các bạn nhé.